Xin đồng nhiệt chào đón quý vị đại biểu, các vị khách quý đang về tham dự chương trình Ngày Thơ Việt Nam lần thứ 17 đang diễn ra tại huyện Hương Sơn. Thưa quý vị, nhằm khẳng định và tôn vinh giá trị của thơ ca trong đời sống tinh thần, nhân dịp đầu xuân mới Kỷ Hợi 2019 và kỷ niệm 550 năm thành lập, huyện Hương Sơn phối hợp với Hội Liên hiệp Văn học Nghệ thuật Hà Tĩnh đã tổ chức chương trình Ngày Thơ Việt Nam lần thứ 17 tại khu du lịch sinh thái Hải Thượng. Tới tham dự chương trình Ngày Thơ Việt Nam lần thứ 17, xin được trân trọng giới thiệu đồng chí Võ Hồng Hải, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh. Và chúng tôi cũng xin được trân trọng giới thiệu các đồng chí lãnh đạo các ban tỉnh ủy, thường trực Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc, lãnh đạo các sở ban ngành, các huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh. Về phía địa phương đăng cai tổ chức, xin được trân trọng giới thiệu đồng chí Trần Văn Kỳ, tỉnh ủy viên, bí thư huyện ủy. Xin được trân trọng giới thiệu đồng chí Nguyễn Quang Thọ, phó bí thư huyện ủy, chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện. Và chúng tôi cũng xin được trân trọng giới thiệu các đồng chí trong Ban Thường vụ huyện ủy, thường trực Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Hương Sơn, đại diện các cơ quan ban ngành đoàn thể cấp huyện, ban giám hiệu cùng học sinh của các trường trung học phổ thông, trung học cơ sở, các hội viên câu lạc bộ thơ cùng đông đảo người yêu thơ. Một lần nữa xin được nồng nhiệt chào đón quý vị và các bạn đang đến với chương trình Ngày Thơ Việt Nam lần thứ 17. Và để mở đầu chương trình hôm nay, xin được trân trọng giới thiệu và kính mời nhà văn Phan Trung Hiếu, Chủ tịch Hội Liên hiệp Văn học Nghệ thuật Hà Tĩnh lên phát biểu khai mạc. Xin trân trọng kính mời ông. Kính thưa đồng chí Võ Hồng Hải, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh. Kính thưa các quý vị đại biểu, thưa các văn nghệ sĩ cũng như là toàn thể công chúng yêu thơ đã có mặt tham dự Ngày Thơ Việt Nam lần thứ 17 tại Hương Sơn. Với mỗi người dân Việt, đặc biệt là người dân Hà Tĩnh, thơ luôn là cõi linh thiêng, là sự thăng hoa bản sắc cốt cách của tâm hồn của quê hương dân tộc. Hà Tĩnh chúng ta tự hào là vùng đất giàu trầm tích văn hóa, được mệnh danh là đất thơ, đã sinh thành và nuôi dưỡng nhiều thi nhân nổi tiếng. Kính thưa quý vị, hướng tới các sự kiện trọng đại của quê hương đất nước diễn ra trong năm 2019, trong đó có lễ kỷ niệm 550 năm ngày thành lập huyện, Ngày Thơ Việt Nam lần thứ 17 được Hội Liên hiệp Văn học Nghệ thuật Hà Tĩnh phối hợp với huyện Hương Sơn tổ chức tại khu sinh thái Hải Thượng vào dịp đầu xuân Kỷ Hợi. Với chủ đề hướng về biên cương Tổ quốc, Ngày Thơ là dịp để các tác giả và tất cả chúng ta thể hiện tình cảm và trách nhiệm của mình với công cuộc bảo vệ quê hương đất nước và đồng hành với những vấn đề sống còn của dân tộc, của nhân dân. Đầu xuân mới, với những tin yêu và khát vọng hướng tới những điều tốt đẹp, chúng ta cầu cho đất nước quê hương Hà Tĩnh nói chung và Hương Sơn nói riêng sẽ giành thêm được nhiều thành tựu mới trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, quê hương, tạo động lực và truyền cảm hứng để các văn nghệ sĩ có thêm nhiều tác phẩm hay và đẹp. Chúng ta tin vào sức mạnh nhiệm màu của thơ ca trong quá trình góp phần xây dựng một cuộc sống mới, tốt đẹp hơn, nhân văn hơn, làm phong phú thêm đời sống văn hóa tinh thần của mỗi một con người. Thay mặt ban tổ chức, tôi xin long trọng tuyên bố khai mạc Ngày Thơ Việt Nam lần thứ 17 tại tỉnh nhà. Chúc cho Ngày Thơ Việt Nam lần thứ 17 của chúng ta thành công tốt đẹp. Xin trân trọng cảm ơn. Xin trân trọng cảm ơn nhà văn Phan Trung Hiếu. Và tiếp theo chương trình, xin được trân trọng kính mời đồng chí Lê Đức Hùng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Hương Sơn, thay mặt cho lãnh đạo huyện Hương Sơn sẽ lên phát biểu chúc mừng nhân dịp Ngày Thơ Việt Nam lần thứ 17 được tổ chức tại Hương Sơn. Xin trân trọng kính mời. Kính thưa quý vị đại biểu, kính thưa các vị quý, thưa toàn thể đồng chí và các bạn yêu thơ, hôm nay trong khí đang tràn ngập hương sắc ngày xuân, kỷ niệm 89 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, 228 năm ngày mất đài danh y Hải Thượng Lãn Ông Lê Hữu Trác, huyện Hương Sơn nô nức chuẩn bị đón chào 550 năm thành lập huyện. Trong khi rộn ràng tưng mừng đó, được sự nhất trí của Ủy ban Nhân tỉnh, Hội Văn học Nghệ thuật Hà Tĩnh phối hợp với Ủy ban huyện Hương Sơn tổ chức Ngày Thơ Việt Nam mừng Đảng, mừng xuân, chào mừng các ngày lễ lớn dân tộc. Thay mặt lãnh đạo huyện ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Hương Sơn, tôi xin nhiệt liệt chào mừng và trân trọng gửi tới quý vị khách quý, quý vị đại biểu cùng toàn thể khán giả, thính giả có mặt lời chúc mừng năm mới tốt đẹp nhất. Chúc mọi người
dồi dào sức khỏe, hạnh phúc, chúc chương trình thơ hôm nay thành công tốt đẹp. Thay mặt lãnh đạo Huyện ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân, Ủy ban mặt trận tổ quốc Huyện Sơn, tôi xin trân trọng cảm ơn sự quan tâm của Hội Văn học Nghệ thuật Hà Tĩnh, các nhà thơ, các nhà văn và các đại biểu có mặt đông đủ trong ngày hôm nay đã mang đến cho Đảng bộ và nhân dân Hương Sơn một niềm vui mới, cảm xúc mới nhân dịp đầu xuân năm mới. Chúc các nhà thơ, nhà văn, quý vị khách quý, quý vị đại biểu và khán thính giả có mặt trong ngày hôm nay được bày tỏ hết những cảm xúc của mình và tận hưởng những dư vị ngọt ngào của thơ ca nhân dịp đầu xuân năm mới đang tràn ngập niềm vui về sắp quê hương đất nước. Xin kính chúc mọi người hân hoan đón chào năm mới với nhiều thắng lợi mới. Xin trân trọng cảm ơn. Theo chương trình, xin được trân trọng kính mời đồng chí Võ Hồng Hải thay mặt lãnh đạo tỉnh sẽ lên đánh hồi trống khai mạc Ngày thơ Việt Nam lần thứ 17 được tổ chức tại Hương Sơn. Xin trân trọng kính mời. Nam Quốc Sơn Hà, Nam Đế Cư, tiệt nhiên đình phần tại Thiên Thư, như Hà nghịch lộ lái xâm đặng hành khang thụ bài hương,
kính giả Nguyên Thiêu Nguyệt Chính Viên. Xuân Giang, Xuân Thủy, Tiếp Xuân Thiên, Yên Ba Thâm Sư Đàm Quân Sư, Giả Bán Quy Lai, Nguyệt Mạn Thuyền. Sầm xuân lông lồng trong xuân nước lẫn màu trời, thêm xuân giữa sông ban bạc việc quân, khuya về quý vị, chúng ta vừa được thưởng thức bài thơ nổi tiếng Nguyên Tiêu của Bác Hồ kính yêu. Bài thơ đã toát lên phong độ đáng kính của vị lãnh tụ mang tâm hồn cốt cách của một thi nhân. Trong không khí ấm áp vẫn còn dư vị của ngày Tết cổ truyền, xin mời quý vị cùng chúng tôi thưởng thức một số tác phẩm thơ nhạc về chủ đề mùa xuân, quê hương, đất nước và những tác phẩm hướng về biên cương Tổ quốc. Và sau đây, xin mời tác giả Lê Công Thuận sẽ lên trình bày bài thơ Giao thừa Tổ quốc. Xin mời tác giả Đinh Lan Hương sẽ lên trình bày bài thơ Thư gửi biên cương. Nhà thơ Bùi Quang Thanh có bài thơ Chúng tôi đón mùa xuân từ phía mặt trời lên. Xin mời nhà thơ Bùi Quang Thanh sẽ lên trình bày bài thơ ạ. Giao thừa đến trong không gian rộn ràng, đất nước vào xuân sáng làn những phố vườn. Dưới mái nhà nơi phố nhỏ yêu thương, tôi im lặng lắng nghe từng tiếng sầm. Nước Việt đẹp tựa hình giai nhân Việt, nón trắng che nghiêng môi nở nụ cười. Hội nhập rồi bè bạn khắp muôn nơi, hình nước Việt thấm bản đồ thế giới. Núi hùng vĩ và biển xanh vời vời, hoa cỏ xanh tươi bể bạc rừng vàng. Lịch sử ngàn đời đất nước văn lang, mẹ giữa quê hương xa cánh bờ cõi. Phù đồng thiên vương nghe lời kêu gọi, đất nước lâm nguy trẻ hóa anh hùng. Máu đã thắm ngọn cờ hồng soi lòi, chiến đấu kiên cường giữ mái nhà chung. Mùa xuân về nhớ lời bác yêu thương, dù đốt Trường Sơn cũng giành độc lập. Trên dưới một lòng tận trung với nước, toàn đảng toàn dân theo bước chân người. Xuân đã về, xuân về với muôn nơi, về với biên cương, về nơi hải đảo, nơi tiền tiêu giữa trời xanh trứng rào, anh lính Trường xa lòng hướng quê nhà. Hỡi những anh hùng dẫn quán xương xa, gác lại riêng tư giữ gìn hải lành. Tôi yêu lắm đêm giao thừa vĩnh hành, được nhớ các anh song trái tim nồng. Tôi lái đò đưa bao khách sang sông, vận dặn khách đừng quên lời nón nước. Các vua hùng đã nhập nhằn lập quốc, thế hệ mai sau giữ lấy nước nhà. Đêm giao thừa tôi viết tặng bài thơ, gửi tặng chiến binh tuyến đầu Tổ quốc. Đốt nét hương thơm tỏ lòng thương nhớ, dâng những hồn thiêng an nghỉ xa trường. Chúc mọi người sống tràn ngập yêu thương, tình nghĩa quê hương anh em đồng chí. Hạnh phúc đến từ những điều bình dị, xuân từ lòng ta, xuân mãi trường tồn. Em đang những ngày sống trọn ước mơ, giáo án nghiêng bên trang thơ viết giờ. Thu xanh quá, lặng cả chiều bỡ ngỡ,
mực tím học trò thắm trang vở mùa thi. Hạ qua còn trái bỏng sắc lưu ly, em hiểu khi là người yêu của lính, là thủy chung với khoảng trời ước hẹn, là những chiều lệ đẫm ướt rèm mi. Nhớ về anh, gửi gió tới biên thùy, đường giới tuyến mùa này còn lạnh giá. Em thương anh đêm tuần tra vất vả, sương đầu mùa ướt lạnh cả bờ vai. Anh lên đường vì hạnh phúc ngày mai, vì quê hương khoảng trời ngoài cửa sổ. Em vẫn nhớ trọn một lời đã hứa, gửi trao anh chan cứa mối tình này. Ước một ngày trong màu áo cô dâu, bước bên anh chàng lính nghèo ngốc nghếch, vụng về trao nụ hôn đầu chân thật và trái tim say đắm yêu thương. Vững lòng nghe anh ở chốn quê hương, tất cả yêu thương dồn về phương anh đó. Em cùng với những học trò bé nhỏ bước vào thu trong nắng gió biên thùy. Chúng tôi đón mùa xuân từ phía mặt trời lên, những con sóng trắng lân tinh cõng nàng xuân màu lam biếc. Nàng xuân tung những hạt mưa phủ đầy trên mái tóc vào chúng tôi làm quân phục thấm hơn. Chúng tôi đón mùa xuân từ phía mặt trời lên, biển rộng quá, trời bao la quá, thiên cầm hoành sơn là những chàng trai tham lam định rục chân xuống biển, thấy chiến sĩ biên phòng vội giả bộ làm ngơ. Mặt trời chưa lên, những ngôi sao trên mũ làm sáng mặt nàng hơn. Gió dìu nàng đi phân phát khắp mọi miền, cửa bệ, bến sông, đường làng, ngõ phố. Người lính biên phòng mắt nhìn ra biển cả, vẫn biết sau lưng mình sự sống mãi bình yên. Chúng tôi đón mùa xuân từ hai phía đường biên. Hạt mưa bụi qua lá rừng rơi tí tách, rừng biên cương, gió xuân khua xào xạc, đêm trập trùng không một mảnh sao băng. Xuân níu vào khẩu súng khoác trên lưng, nghe hơi thở của người thương gần lắm. Một hạt sương của nàng vương đầu súng mạnh và mềm như một sợi mây răng. Đêm giao thừa, đầu súng chẳng có trăng. Chiều nay, em gái Đại Kim hái cành hoa mận trắng. Nụ hoa nhỏ, hơn một lời hò hẹn. Mai xuân về, em sẽ đến cầu treo. Mai xuân về, anh sẽ đến cầu treo. Và sẽ có quà xuân là nhành phong lan tím. Chúng mình cùng hái lộc xuân dọc con đường số 8. Chia với anh bạn Lào những miếng bánh trưng xanh. Rừng biên cương xuân trại giữa yên bình. Thưa quý vị, năm 2018 vừa qua, Hà Tĩnh đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 240 năm ngày sinh của uy viễn tướng công Nguyễn Công Trứ, một con người văn võ song toàn và đã để lại dấu ấn đậm nét trong lịch sử bởi tài năng khí tiết và nhân cách sáng ngời. Viết về ông, nhà thơ Lê Cảnh Nhạc đã có những câu thơ thật hào sảng. Và sau đây xin mời nhà thơ Lê Cảnh Nhạc sẽ lên trình bày bài thơ Phách Đàn Uy Viễn Tướng Công. Nợ tác bồng một khi đã trả, vỗ tay reo thơ túi rượu bầu. Hồn phiêu lãng thâm sơn cùng cốc, danh tướng thường dân hào sảng thanh cao. Tổng đốc chẳng vinh, lính trơn không nhục, chí anh hùng ngang dọc dọc ngang. Khi ra tay chèo lái cuồng phong, khi đụng đỉnh lưng bò nhạc ngựa. Tử sắc ngông nghênh thơ ca đàn phách, lên chùa xuống núi bụt cũng bật cười. Giang sơn giữa đồng thuyền quyên ứ hừ, ngất ngưỡng các tùng diễu cợt trần ai. Nào địch nào đàn thông reo vách đá, khi dâng sớ cầm quân,
khi tiền hải Kim Sơn. Dứt phận chim lồng gác tía lầu son, phách đàn lâng lâng thoát vòng cương tỏa. Vùng vẫy Thái Bình lấn dòng biển cả, xẻ núi ngăn sông thỏa chí Hồng Nam. Thông ngàn hống ngăn gió Lào cát trắng, vẫn phiêu diêu với phường vải ca trùng. Thưa quý vị, dù đi đâu thì quê hương vẫn luôn là nơi trở về thân thương nhất của mỗi người. Sau đây xin mời tác giả sẽ lên trình bày bài thơ Nhớ Quê. Chúng ta sẽ cùng đến với tác giả Trần Thị Ngọc Mai qua bài thơ Nơi Ta Về. Tôi xa quê đã mấy mùa đắng, khúc ruột miền Trung gió Lào nắng lửa. Mấy mùa trắng đóng quân miền viễn xứ, mỗi xuân về thao thức nhớ quê xa. Thuở ấy êm đềm như những vần thơ, câu kiều bà ru, câu dân ca mẹ hát. Cha ôm súng trên nẻo đường trần mạc, lá thư về đầy ắp yêu thương. Thuở ấy êm đềm hai tiếng quê hương, nơi những địa danh đã đi vào sử sách, nơi máu đỏ thắm ngọn cờ Xô Viết, cho thanh bình muôn ngả tới muôn quê. Thắng giặc xâm lăng cha lại trở về, mặc áo công nhân cha vào nhà máy. Trên cánh đồng mẹ đều tay cấy, con đến trường rợp bóng xanh cây. Tôi lớn lên theo miêu mảnh đất này, êm đềm dòng lá hiên ngang hồng lĩnh. Biển bạc rừng vàng dâng đời phồn thịnh, đất trợ mình nắng mới đón xuân sang. Tôi xa quê đã mấy mùa trắng, mấy mùa trắng trôi qua đầu súng. Trời biên thùy một chiều sương xuống, chợt ấm lòng khi nhận cánh thư quê. Nơi ta về, nơi ta về sau một ngày bì bõm, lội ngược chuôi tôm tép vá nắng mưa, là nhà ta mẹ ta còn đợi cửa, gốc thông già thầm lặng đổ bóng trăng. Nơi ta về tìm ký ức xa xăm, là triền đê gió chiều căng ngực lép, tốn mẹ bắt ve khoai chiều vùi khói bếp, nụ cười cũng lấm lem. Nơi ta về tìm phút bình yên sau bão giông đời thường ào ạt đổ, là quê hương trong cội nguồn nắng gió, là lời ru theo khắp nẻo ta về. Quý vị, năm 2018 là một dấu mốc khó quên trên con đường văn nghiệp của nhà báo nhà thơ Nguyễn Thị Hạnh Loan, hiện đang công tác tại Đài Phát thanh và Truyền hình Hà Tĩnh. Đầu năm 2019, chị vinh dự được kết nạp vào Hội Nhà văn Việt Nam, và sau đây xin mời chị sẽ lên trình bày bài thơ Nghe Anh Hát, được rút ra từ tập thơ Trải Cánh Giữa Chiêm Bao, vừa được nhận giải C của Liên hiệp các hội văn học nghệ thuật Việt Nam năm 2018. Trân trọng kính mời chị. Anh đã hát, em nghe lời của cỏ. Bao năm qua tình ấy hồn nhiên xanh, một ngày nào gió về theo cánh nhớ, nụ hôn theo về bên giấc mộng lành. Anh đã hát, em nghe lời của sóng, dòng sông yêu rào rạt mãi trong anh. Một ngày nào con nước duỳnh thương nhớ, chảy về em cuồn cuộn những chân tình. Anh đã hát,
em nghe lời hoa đỏ. Máu tim anh vẫn thắm thuở thanh xuân, như tình anh vẫn trao về em đó. Em trong anh mãi thiếu nữ trong ngần. Anh đã hát những gì em từng hát, dẫu giấc mơ không có thực bao giờ. Yêu có nghĩa là tin và hy vọng. Tiếng hát kia em mãi mong chờ, và em biết anh mãi sống trong thơ. Vì có tình yêu anh, em trẻ mãi. Thưa quý vị, Hương Sơn là vùng đất gắn liền với tên tuổi của Hải Thượng Lãn Ông Lê Hữu Trác. Ông không chỉ là đại danh y lỗi lạc mà còn là một tài năng văn chương của đất nước. Và sau đây chúng ta sẽ cùng thưởng thức ca khúc Cánh Diều Hải Thượng, nhạc Quốc Nam, lời thơ Phan Trung Hiếu do ca sĩ Tiến Mạnh đến từ Nhà hát Nghệ thuật Truyền thống Hà Tĩnh thể hiện. Từng ra vào phủ chúa, chốn quê nghèo tìm đến thảo dân, để lại cho đời bội tông tâm linh, thương kính năm nào ký tháng vào dòng văn. Con đường trần người đi không thẳng lối, nhớ cánh diều nâng ngọn gió tâm linh. Một chiều kia tròn về nơi chiến núi, thanh thản nằm yên trên đất mẹ quê mình. Cánh diều vàng như trăng non đầu tháng, mãi giang dõi bao năm cháu con. Để giờ đây có hồn quê hồi tụ, sáng bừng lên giữa danh sắc núi non. Bước tiếp bước bao anh hùng cầm súng, giữa cuộc đời không toan tính thiên hơn. Bằng đôi cánh trên mạch muôn văn hóa, đưa ta về sâu thẳm cội nguồn cơn. Xin cảm ơn những gì ta gìn giữ, suốt một đời quý trọng nâng niu, để đi xa luôn nhớ về Hải Thượng, nâng cánh diều vang mãi, vang mãi. Đại danh y từng ra vào phủ chúa, chốn quê nghèo tìm đến thảo dân, để lại cho đời bội tông tâm linh, thương kính năm nào ký tháng vào dòng văn. Con đường trần người đi không thẳng lối, nhớ cánh diều nâng ngọn gió tâm linh. Một chiều kia tròn về nơi chiến núi, thanh thản nằm yên trên đất mẹ quê mình. Cánh diều vàng như trăng non đầu tháng, mãi giang dõi bao năm cháu con. Để giờ đây có hồn quê hồi tụ, sáng bừng lên giữa danh sắc núi non. Bước tiếp bước bao anh hùng
cánh trên mạch muôn văn hóa, đưa ta về sâu thẳm cội nguồn cơn. Xin cảm ơn những gì ta gìn giữ suốt một đời quý trọng nâng niu, để đi xa luôn nhớ về hải thượng nắng cánh diều vàng mãi, vàng mãi những niềm tin. Xin cảm ơn những gì ta gìn giữ suốt một đời quý trọng nâng niu, để đi xa luôn nhớ về hải thượng nắng cánh diều vàng mãi, vàng mãi. Sơn đẹp và nên thơ bởi có dòng ngàn phố, dòng sông đã đi vào thơ và âm nhạc như một biểu tượng tâm hồn của người Hương Sơn. Sau đây chúng ta sẽ cùng thưởng thức bài thơ Tạ cùng ngàn phố qua phần thể hiện của Kim Oanh. Chẳng thể tin sông có ngày cạn kiệt, như chẳng hề tin người có phút biệt ly. Sinh bên sông, tắm nước sông, uống nước sông, ta và sông thành đôi bạn cố tri. Ngờ trăm năm chẳng có gì tách nổi, nhìn nước đổi màu biết điều sống muôn nơi. Nghe sóng reo biết sông khát khao gì. Thế mà ta nỡ bỏ sông đi theo lực hút của trăm miền đất lạ. Bao nhiêu lần thuyền đời va phải đa, mở mắt lo tim đã vỡ hay lành. Đêm tuổi xuân rao bán trốn thì thành, đêm dậy chờ nghe tim mình bật khóc. Một giọt nước mắt, hai giọt nước mắt, nghìn giọt nước mắt, làm sao sống không cạn kiệt bây giờ. Biết lấy phù sa đâu nuôi sống đôi bờ. Lấy bến đâu cho gái trai hò hẹn, lấy dòng nước đâu cho thuyền ra tới biển. Mới thấm thía những gì lo tìm kiếm, xuyên thời gian vẫn lưu đày sông nhà. Thưa quý vị và các bạn, Hương Sơn là vùng đất giàu truyền thống văn hóa, truyền thống hiếu học, truyền thống thơ ca. Tác giả Lê Văn Vị đã dành cho quê hương những ý thơ đẹp và lãng mạn nhất trong bài thơ Hương Sơn. Sau đây xin mời tác giả lên trình bày bài thơ. Xin mời Đức Yên sẽ lên trình bày bài thơ Sông Phố Ngày Trở Lại của tác giả Nguyễn Văn Minh. Hương Sơn, núi thẳm, sông sâu, thương tận cùng yêu tới bến. Hồn nhiên như cỏ, như cây, như đất. Hương Sơn, linh hồn em
hay em hồn quê chân chất, em gội tóc chảy thành sông ngàn phố, mắt em hai giọt nước long lanh phố châu, châu phố. Em là cánh diều làn ông bồng bềnh phiêu lãng, là bạch vân đất học nên thơ, là thành lục niên mây trắng phất cờ, rừng nổi hùng ca sống ngấn ví dặm, sánh thắm răng màn nước sông linh cảm. Em hồi sinh đại ngàn xanh thắm một miền thơ, biếc xanh rào rạt lòng tôi, con sông ngàn phố đắp bồi phù sa, con đò nhuộm giang chiều qua, chợ câu vĩ dầm mượt mà nắng hanh. Màn thuyền ngấp nghé bờ xanh, bài dâu mướt cả lòng anh rồi bời, vẫn là em tuổi đôi mươi, trao nghiêng nón trắng nụ cười trao duyên, khúc bồi dựa nhớ và quên, sống quê phường thắm chảy miền Hà Giang. Một mình mà vẫn đã mang, dòng sông uốn chảy đôi hàng bóng tre, thôi đành trả bớt đam mê, để ta neo lại lối về bên sông. Bây giờ ngàn phố đã đông, chợ trưa vẫn người không kịp đò, ta về nhặt lại tuổi thơ, dòng sông xanh mướt đến giờ vẫn xanh. Hương Sơn ơi hai tiếng thân thương, đưa ta về mái nhà xưa. Nghe tiếng hát đò đưa, tiếng ai sàng từng hạt gạo, sông quê vẫn chảy, đắp bồi những phù sa. Tác giả Xuân Hòa quê ở Sơn Thịnh được nhiều người mến mộ bởi tìm thấy sự đồng điệu và phổ nhạc bài thơ Hương Sơn quê mẹ của tác giả nhà báo Phan Xuân Hồng quê ở thị trấn Phố Châu. Và ca khúc này sẽ được nghệ sĩ ưu tú Tố Nga thể hiện ngay sau đây. Sông ngàn phố yêu đông ngô đông làng, núi nấm ngạt thông reo, trâu thêm tan buổi chợ ngọt bạc nước che sáng. Sông quê vẫn chảy, tôi đắp những phù sa.
đầy sơn tân rêu phong đêm trắng làng quê cổ sân tây như bức tranh tre xanh vương màu nắng đầy manh tre sơn thình bưởi vang ngọt sơn mai đến phúc lai thẳng thành tự mì đẹp thân sống quê vẫn chảy vôi đắp những phù sa ơi hương sớm quê mẹ thiết tha câu ân tình hương sớm ơi hai tiếng thân thương đưa ta về mái nhà xưa nghe tiếng hát đò đưa tay ai sang sống quê vẫn chảy vôi đắp những phù sa ơi hương sớm quê mẹ thiết tha câu ân tình ơi hương sớm quê mẹ thiết tha sau đây xin mời tác giả trình bày bài thơ Hương Sơn với nhịp điệu sôi nổi, hình ảnh thơ sống động, giàu chất tạo hình và để lại nhiều ấn tượng cảm xúc làm sống dậy những ký ức vừa thân thuộc vừa mới mẻ. Xin mời tác giả. Những vần thơ lục bát, mộc mạc, ân tình, duyên dáng, đằm thắm như một lời nhắn nhủ nhẹ nhàng. Mời tác giả Phan Đức Liêm sẽ lên trình bày bài thơ của mình. Mai ta về Hương Sơn, lên tận nguồn sông phố, gió Lào con hươu khuyết. Ta về vác đá đầu chuông, đắp đường một bế bụi mù phố huyện, rầm rực Trường Sơn, phố bom hốc mắt. Ta bắc nhịp cầu treo, cho mẹ qua vực, phun khói thả con đò dọc cho em chờ nấm măng hai đầu chờ choi sông uốn cong đòn gánh vệt muộn mồ hôi xé áo cây trăn dòa bóng vía người nghe đập cánh sao xác ửng đằng đông chóp núi mông gà thành lục niên gió mài đá trắng ngổn ngang chiều roi cát xa ta về thăm mẹ thăm cha ánh điền dắt vào lối nhỏ hoa rẻ thơm trước nhà trầm mặc rú trầm mặc khói nhang mồ liệt sĩ hồn lay cỏ may Hương Sơn thầm thị sông vắng bạt ngàn nắng trưa em khỏa mình trên sóng tóc bời bời xòa ướt vai nâu nghiêng xuân sắp đến hạ rồi sao em vẫn chẳng về chơi quê nhà dối lòng cứ bảo đường xa ngại ngùng sợ rét quê ta gió lùa em đi từ cái thuở xưa đất quê nghèo túng gạo mùa mẹ vay em đi đường nhạo bùn lầy hồn quê như túng cỏ máy cũng đành em đi cố gắng rụm rành chăn nuôi trồng trọt thủy cánh trồng rừng tạo tuần quê góp sức chung
dựng xây nhà cửa, ruộng nương xóm làng. Quê giờ điện sáng răng răng, đường ngang lối ngõ thẳng hàng lá hoa. Xa rồi cái rét tháng ba, gạo mùa mẹ bán mua quà cháu con. Về đi em lúc còn son, mắt quê đã hết nỗi buồn ngày xưa. Em về quê đời quê chờ, đường quê chẳng sợ bùn nhớ gót hồng. Tình quê vẫn thế mênh mông, người quê vẫn cứ tấm lòng thảo thơm. Cò máy vẫn có chút buồn, em về để thấy yêu hơn quê mình. Yêu sao người sông phố,
mến, chương trình Ngày thơ Việt Nam lần thứ 17 của Hà Tĩnh được tổ chức tại huyện Hương Sơn xin được kết thúc tại đây. Và sau đây xin mời các đồng chí lãnh đạo và các văn nghệ sĩ công chúng yêu thơ, chúng ta cùng tham gia chương trình Thả Thuyền Thơ giữa một không gian thấm đẫm phong vị của thơ ca trong một mùa xuân mới. Xin được chân thành cảm ơn sự quan tâm, sự đồng hành của các đồng chí lãnh đạo cùng quý vị đại biểu. Xin kính chúc quý vị một năm mới an khang thịnh vượng, dồi dào sức khỏe, hạnh phúc và thành công. Xin kính chào tạm biệt.